Xin chào quý khán giả đến với kênh Khám phá bếp Hoa. Tôi là đầu bếp Uông Tồng Cán. Hôm nay tôi sẽ chia sẻ cho quý khán giả món khâu nhục. Khâu nhục là món thịt kho có nguồn gốc từ Quảng Đông Trung Quốc. Khâu nhục được du nhập vào Việt Nam qua sự biến tấu của người dân tộc Nùng, Ngái, Tài. Theo truyền thống, khâu nhục được chế biến khá cầu kỳ và chưng cách thủy trong một thời gian dài. Để chuẩn bị món này chúng ta cần nguyên liệu: thịt ba chỉ 1 kg, khoai môn, cải ngồng và ớt, gừng, hành tím. Rồi các gia vị thông thường gồm có nước tương, xì dầu đặc biệt, dầu hào, chao đỏ, củ dưa hương, bột thịt gà, bột ngọt, đường phèn, rượu trắng. Rồi đầu tiên mình áp chảo cái da trước ha. Áp cho nó đen. Rồi sau khi mình áp chảo nó đen vậy rồi ha, nó vàng vậy thơm rồi được rồi đó. Giờ bắt đầu lấy ra mình ngâm nước lạnh. Rồi ngâm nước lạnh cạo sạch sẽ mình mới đầu luộc đó. Sau khi cạo sạch sẽ xong xuôi mình để đây ha. Giờ bắt tiếp theo mình cắt nguyên liệu để mình xử lý cái thịt ha. Rồi hành tím ha, các bạn cắt lát nhỏ thôi, khoảng 20g. Tiếp theo mình cho 20g gừng, hành lá. Bước tiếp theo mình cắt khoai môn. Khoai môn các bạn cạo sạch sẽ xong xuôi các bạn cắt đôi ra. Rồi sau khi cắt đôi ra các bạn cắt miếng dày ha, cắt miếng dày khoảng 1 phân. Tiếp theo mình luộc thịt. Mình cho khoảng 1 lít nước lên. Rồi đậu hành lá ha, gừng, hành tím. Rồi các bạn đợi nước nó gần sôi mới thả vô. Thì trước khi vô luộc á mình cho chút xíu khoảng 20g rượu trắng vô. Thả xuống mình luộc khoảng 10 phút. Rồi sau 10 phút xong ha, trước khi vớt ra các bạn kiểm tra cục thịt nó được chưa. Phần da nó nở nè, nó mới nổ ha. Còn phần da không có nở là không có được ha. Rồi nó ok rồi, mình vớt ra. Rồi vớt ra mình ngâm nước 10 phút ha. Rồi ngâm nước xong mình xăm xong rồi mình mới chiên. Rồi bắt đầu các bạn xăm đó. Rồi sau khi xăm xong xuôi các bạn lấy miếng nước tương quét lên, cho chút xíu nước tương quét lên ha. Khi quét nước tương lên xong rồi mình chuẩn bị đem đi chiên. Trước tiên các bạn chiên khoai môn trước, xong xuôi các bạn mới chiên thịt. Rồi trước khi chiên khoai môn thì các bạn phải lưu ý khoai môn thì cái dầu các bạn phải đủ 150 các bạn mới thả xuống chiên. Để làm gì? Các bạn không chiên chín, các bạn chiên cái da cho nó vàng thôi. Rồi chút mình hấp là vừa. Chiên nó vàng rồi, ok ha. Rồi không cần phải chiên chín. Rồi bắt đầu mình chiên. Rồi
Lưu ý các bạn chiên phần da trước ha. Rồi bắt đầu các bạn chở qua coi nó được chưa. Rồi các bạn thấy nó nở ra được ha. Rồi cái thịt mình không cần chiên chín quá. Rồi ok ha. Giờ bắt đầu vớt ra ngâm nước lạnh ha. Rồi mình ngâm nước lạnh 10 phút xong mình lấy ra cắt. Giờ mình chiên xong mình ngâm nước để nguội khoảng 10 phút xong rồi mình mới cắt ha. Rồi hồi nãy mình cắt cái đó 1 phân thì cái này mình cũng phải cắt 1 phân luôn ha. Rồi. Rồi bước tiếp theo mình cân hương liệu và gia vị ha. Rồi trước tiên mình cho hành tím bằm, mình cho khoảng 40g. Tỏi bằm mình cho 20g. Gừng bằm mình cho 10g ha. Rồi tiếp theo mình cho 20g hành lá, đầu hành lá. Đầu hành lá các bạn cắt xéo ha. Rồi khoảng 20g. Rồi bước tiếp theo mình chuẩn bị gia vị. Bột thịt gà mình cho khoảng 20g, rồi tương đương với 2 muỗng. Bột ngọt mình cho 20g. Đường phèn mình cho khoảng 50g. Nước tương mình cho 20g. Xì dầu đặc biệt mình cho khoảng 10g. Đậu hào mình cho 20g. Củ viên mình cho 3g. Chao đỏ mình cho khoảng 3 cục ha. Rồi qua cục mình cho khoảng 10g nước dâu ha. Mình cắt cái nguyên liệu ăn kèm. Ở đây mình sử dụng cải ngồng Hồng Kông. Rồi Rồi sau khi mình đông gia vị xong xuôi, cái hương liệu mình phải xào sơ lại, xào một cái cho nó thơm ha. Rồi các bạn cho tí dầu vô, khoảng 10g dầu, đừng cho dầu nhiều quá ha. Rồi trước tiên các bạn cho gừng vô trước ha. Rồi đầu hành lá. Rồi hành tím. Xào xong nó có mùi thơm rồi ha. Rồi đừng có khét nha, xào nó thơm được ha. Rồi mình đổ tất cả gia vị vô ha. Rồi ở đây mình có 100g nước lọc. Mình cho cái gia vị hòa tan xong rồi mình đổ gia vị vô cái thịt. Rồi các bạn múc ra ha. Rồi bây giờ mình trộn thịt với cái sốt ha. Rồi sau khi mình trộn xong bắt đầu mình sắp vô cái tô mình hấp. Rồi bắt đầu mình sắp thịt vô. Rồi mình cho một miếng thịt ha. Rồi một miếng khoai môn. Cái một miếng thịt là một miếng khoai môn ha. Rồi
Rồi sau khi mình sắp xong á, mình để mấy miếng khoai môn ở trên rồi cho nó đầy lại ha. Rồi. Rồi. Rồi sau khi mình sắp đầy xong xuôi, bắt đầu mình đổ cái sốt còn dư mình đổ lên ha. Rồi. Khi mình làm xong bỏ ra mình hấp ha, hấp cách thủy. Rồi nước nó sôi mình tính giờ ha, giờ ở đây mình tính 3 tiếng đồng hồ là mình có thể vừa sử dụng được rồi. Rồi thời gian 3 tiếng nữa mình đã tới rồi ha, giờ bây giờ mình lấy ra. Rồi bắt đầu mình luộc cải ăn kèm ha, rồi mình cho tí muối vô. Tí muối vô rồi nước nó sôi mình mới thả xuống ha. Rồi nước nó vừa sôi cái lõi cải nó vừa trồng được ha, lõi cải đừng có luộc chín quá. Lõi cải ra luôn, cái lõi cải mà nó trong quá nó chín lắm mà. Rồi. Rồi xong mình đem xả nước ha. Mình chắc nước ra ha. Rồi. Rồi bắt đầu mình trang trí ha. Rồi sau khi mình chắc nước xong xuôi ra, bắt đầu mình đổ vô mình nấu lại. Nấu xong mình cho nó sôi, mình cho chút xíu bột năng vô để tạo độ sánh. Rồi cho chút xíu bột vô để tạo độ sánh cho nó ha. Rồi sau khi tạo cho bỏ bột vô xong rồi mình cho nó sôi lại. Rồi cho chút xíu dầu ăn lên cho tạo độ bóng. Cho cái sốt nó có độ bóng. Rồi vừa rồi chúng ta đã làm xong món khâu nhục, mời quý khán giả cùng dùng. Miếng thịt của các bạn vừa cắn vô nó ngọt, nó mềm, có vị thơm của chao và vị bùi của khoai môn. Hẹn gặp lại quý khán giả trong chương trình kỳ sau.